để con to cho chị nhá. Đi đâu rồi kia đi. Chiếc ao này mình thả đến lời cũng khá là lâu, khá nhiều con cá lớn. Cái tháo xuống bắt những con cá lớn.
Đây. Ôi, sao đi đâu về? Đi chơi về hả? Ừ? Sao đi chơi về à? Ừ. Đi lâu thế? Hả? Đi đâu lâu thế? Hả? Chơi lâu thế hả? Ừ? Nào, bắt tay cái nào. Đâu? À, ở nhà thôi nhá, không đi nữa đây này, đi cắn ra nhau đây này, nghe chưa? Nghe chưa? Đó. Thôi.
vâng cô ạ. Cháu Ăn to tháo không? cũng có khá nhiều con to đấy ạ. Cô đi làm về à? Vâng. Có bán không? Có mà. Thế để cháu bắt lên trên kia, cháu cũng bắt một phần ở trên kia rồi. Vâng. Vâng. Hết bán thì tí cô Vâng. sang bắt. Đấy nó tầm này đấy. Vâng, chép cũng to hơn một tí. Vâng. Đấy cô tầm này. Chép thì to hơn. Vâng. Cá này chắc là cá sạch nhỉ? Vâng, cháu tự nuôi mà. Vâng. Tí bán 3 con cho cô nhé. Vâng. Thế thì Cá sạch cô cháu lấy. vâng, cháu bắt lên kia hết xong rồi tí nữa chọn ở trên kia. Cô xem có ai muốn ăn cá sạch nữa không thì cô gọi về. Vâng, tí Vâng, tí. cô gọi xem chắc có người lấy đấy. Vâng. Cá sạch này có người Thế để cháu bắt thêm vài con đã. bắt. Lô, em ơi có ăn cá sạch không? Có cái nhà nó tháo ao nó có cá sạch, cá to lắm. Tí sang ở bên Phú Ni này này, nó đang tháo ao, cá to đẹp lắm, nhìn ngon thật nhá. Đây cô, chấm nó tận này. Thế cô là muốn lấy chấm hay chép hay là rô? Cô lấy một con chấm, lấy 2 con chép, một con rô. Vâng. Thế đây cô, lên đây, cháu thả ở trên này. Đây cô ạ. Đây, cháu thả hết đây này. Đấy, To thế nhỉ? chép to lắm. Thích thật. Đây tí. Cái này tí cô gọi có mấy người nó sang không? Vâng. Không? Đấy, chắc là đây gọi đến này. Các hộ mua cá đấy. Lô, sang đi, có cá rồi, cá to đẹp lắm. Đang xem đây, thật đấy. Đang mụn luôn đi nha, không tí hết đấy. Con này. Đấy gọi chép to này mà. To thật nhỉ, là con kia to hơn. Thế tí nữa cô bắt con nào là cô cứ bảo cho. Tí cô bắt con to nhất. Đấy, nhìn là cái con này ngon. Tí cô bắt con to. Thôi cháu cứ đi bắt tiếp đi, cô cho cô đi thăm trang trại tí nhá. Vâng, vâng. Thế cô cứ xem đi. Con gà, con vịt thì nhiều. Vâng, Trang vâng. trại đẹp thế nhỉ. Thế cô cứ xem đi, cháu bắt cô đi mấy con thăm nhá. quan một tí. Nhà này tháo ao này. Nhà này tháo ao nó bắt cá để kia. Cá to lắm. Cá to nhỉ. Cá này bán bao nhiêu tiền cân đấy? Tí hỏi cháu còn đang bắt ở dưới ao ấy. Cô cũng chưa hỏi giá nhưng mà cô mấy con này. To đấy nhỉ. To.
rô to nhỉ. À anh à. Để bắt con đấy bán cho anh nhá. Vâng, để em mang đi chia tí. Anh cứ chọn. Vâng. Đây, anh có lấy con chép hỏi không? Cá này thả lâu chưa? Đây, anh thả được gần năm rồi đấy. À, Cái lứa đầu tiên đấy. này chắc thả tự nhiên nhỉ. Vâng. Ngon Tự đấy. nhiên hết rồi. Đấy, trắng này. Trắng nó cũng chưa to lắm anh ạ. Được rồi. Tầm này. Xách lên cân đi. Đấy anh lên kia anh xem anh chọn con nào. Đây, đi cùng em. Bờ này cao ấy nhỉ. Dạ. Bờ này cao ấy. Có chắc chắn. Người đến đâu quá mệt. Đây còn mấy con nữa này. Con đấy ngon. To thế nhỉ. Con đấy với lại con Thì chia mua mấy con. Anh lấy con nào để làm? 5 con à? Bắt à? Kiếm cái bao vào đây nào. Chưa nhà hộ em cái bao. À con đấy à? À, con cá chim đấy á. Đây, con này vừa lên xong rồi. Ngon nhất. một con này Ấy, nữa. cắn tay đấy. Con này. Ê, Đây à? Đấy. để con to cho chị nhá. Vẫn còn mà còn nhiều Mấy lắm. con mà. Mấy con rồi nhỉ? Cả con này 3 con rồi. Cái này của cô đúng không? Có lấy mấy con? Cứ bao 2 con 5 nữa, con à? hai con nữa. Có con to to bên kia kìa, con to to kia kìa. Đây. À, con này được. Cái chấm rồi, con to. Ui, không, Đây. thêm một con nữa. À, thêm con này nhá. Con vàng vàng đấy đúng không? Ui, khỏe thế. Thế là của một nhà đấy không? Cái này bán thì cái con to này bán 100.000 thôi. Còn vâng. Làm bán xô 500. Đây là cá tự nuôi được. Cảm ơn chị nhá. Đâu anh lấy. Ôi ôi đủ sách. Đâu thì anh lấy con nào? Đặt con cá rô này. Rô to nhất này. Đây. Xong rồi. Để cái này xuống thấp không một tí nữa. Đấy thôi. Đây à? Ui con đấy phải lên vợt mới bắt được. Đây được rồi. Đấy. Đây. Con to nhất Tí nước vào. Tí nữa về nướng đi rồi. Đâu lấy con nào nữa? Con chép to nhất đây đi, con vàng vàng này, về làm cánh. Nhà ít người bắt 2 con này đủ ăn rồi. To thế. Cô Này, cầm hộ để trả tiền rồi. cô lấy con nào thì Cô lấy 3-4 Này, con. bao nhiêu nhỉ? 200 à? vâng em vẫn bán thế thôi. Thì to được đấy. Còn nếu ai lấy thì khác tự vào bắt nhá. Đâu Được rồi đấy. đây cô để cháu. Đâu cô lấy con nào nào? Đây con to đấy. Cô lấy cả con này, mấy con này này. Con to đây lúc nãy bảo là Con này đấy. phải 5 cân. Đây. To thế. Ủa con này mà 100.000 rồi. Con này 100.000 quá lái. Đâu cô lấy con nào nữa? Lấy con này nữa. Cá tự nuôi. Đây. Con chấm. Đây cô lấy con này nhá. Đẹp lắm. Đỏ lư luôn. Bắt một con nữa mới được. Cô lấy 4 con ở đấy. Con này. Khỏe lắm. Con là con to. Chưa 4 con này đúng không? 4 con rồi. Con được rồi. 4 con về ăn dần. 4 con 400 à? Cho vào tủ ăn dần. Cả mấy kỳ có cá ngon này. Đấy anh lấy đi. Đây, cháu gì ạ? Nó về đây. Anh lấy con nào? Đấy em bắt rồi. Đấy, để anh đấy 2 con to đây. 2 con to này. Anh luôn nào. Cho túi đâu.
Đâm. Đúng rồi. Đấy, rồi. Đấy, bắt trong con cá chim. Đấy đúng rồi. Đấy, con này này. Tôi ăn cá chim. Đấy đúng rồi. Ok. Đấy rồi. Ok, gọn gọn. Bán nha. Đấy gần hết rồi. Được chết. Vâng. Cảm ơn nhá. Vâng. Rồi, cá ngon. Đi đâu rồi kia đi. Đấy, đấy, cá nó nặng này. Rồi, im đấy nhá. Đấy. Rồi. Về rồi. Cho em con này đi. Đây à? Bắt nó 2 con đây là nó sắp hết rồi. Anh được không anh? Được. Được anh nhỉ. Bắt thêm một con nữa. Có lấy đâu? Bắt con này. Bắt thêm một con này nữa đi. Con này. Đây à? Ừ. Khỏe lắm. Nha. Khỏe đấy. Hết rồi. Thế nữa còn thêm mấy khách nữa mà. Của em bao tiền nhỉ? 200.000 đó. Như mọi người. Thì còn thêm mấy khách nữa là hết nhỉ. Em gửi anh nhé. Ok. Túi rồi. Nó phải lên cái túi ấy. Rách rách đi. Rồi, cảm ơn nhá. Đặt tiền chưa? Thì rồi. Đây, ai lấy con nào nữa lấy đi. Lấy nốt đi. Đây cô, bây giờ cũng còn ít thôi. Thì cô lấy những con nào? Lấy con to này nhá. Lấy nhé, con to có 3 con à? 3 con hay là mấy con? Cô lấy con. hết đi. Nó còn khỏe lắm. Đấy, con lấy to thì nó ngon. Cô lấy luôn con này nhá. Ừ. Nhỏ. Đây đâu đó. Cái này mỗi con 100 à? Vâng, cho bán 100.000. Vâng. Cảm ơn cô nhé. Ui, nặng thế. Đấy cô. Đã mua con rồi.
nào anh nào nào về đây
chín rồi. Thơm quá. Mun, Milu, ăn tối nào. Nào. Rồi đợi tí nha. Rồi chờ tí. Đây của Moon này. Này Milu đây ăn đi.